Hồng Vân và Quốc Thuận. xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ Chồng Son. Buồn buồn chán chán anh tán yêu luôn. Sao anh inbox anh bảo là anh được không? Trả lời anh nghĩ là bởi vì em nhầm ạ. Hóa ra là mình bị lừa. Kính thưa quý vị, chương trình Vợ Chồng Son được sự đồng hành cùng với nhãn hàng Apa sạch tinh tươm. Và bây giờ xin mời quý vị cùng dành một tràng pháo tay đón chào cặp vợ chồng đầu tiên. Xin mời hai bạn giới thiệu về mình. Em tên là Hạnh. Hiện tại hai vợ chồng em đang ở Trương Định, Hoàng Mai, Hà Nội. Thì hai vợ chồng cũng vào đây được mấy hôm rồi, cho ông bà và cùng đi chơi ở Sài Gòn. Không biết ở đây là phụ huynh của cô dâu chú rể là ngồi ở vị trí nào? Đây ạ. Dạ. Nhưng mà là ông bà nội hay là ông bà ngoại? Ông bà nội ạ. Ông bà nội. Thế nhìn có một thằng cu ở dưới là con. Dạ vâng. Vâng ạ. Cũng rất là cảm ơn chương trình vì là đúng cái dịp này ấy, là kỷ niệm mà tròn 6 tháng em bé ra đời. Đấy, thứ hai đã là kỷ niệm 4 năm quen nhau của vợ chồng em. Và thứ ba đã là honeymoon, kỷ niệm 34 năm ngày cưới của bố mẹ chồng em. Trời ơi, thay mặt cả ekip thực hiện chương trình rất cảm ơn gia đình mình đã có mặt trong cái buổi trò chuyện ngày hôm nay. Một lần nữa xin quý vị khán giả một tràng vỗ tay. Vâng ạ, bây giờ thì cho em xin phép được giới thiệu về em ạ. Em tên là Lê Thu Thủy ạ. Năm nay em 26 tuổi ạ. Hiện tại em đang làm vị trí sales admin, nghĩa là trợ lý kinh doanh của đại lý Hà Nội Pho ạ. Vậy là chắc anh này đi mua xe gặp em mà hay sao? Dạ không ạ, anh này là học cùng trường em nhưng mà lúc mà học thì không có quen. Mà ra trường mấy năm rồi quen. Thực ra thì hai vợ chồng thì chênh nhau 6 tuổi. Em ra trường 2 năm rồi thì vợ em mới vào học. Thực Nhưng ra mà sao mà biết nhau được ta? hai vợ chồng thì tham gia chung một câu lạc bộ, là câu lạc bộ sinh viên tuyên truyền là kinh tế quốc dân. Lúc em ra trường rồi ấy, thi thoảng có về thì có gặp nhưng lúc ấy không có ấn tượng gì cả. Sau đó thì cũng hai vợ chồng thì quen nhau là qua Facebook. Như vậy là kể từ khi có Facebook rồi hai người mới là trao đổi tình cảm qua lại nhau, đúng không? Thực ra là cái hồi có Facebook đấy là lúc đấy là em mới thất tình với người yêu cũ á. Buồn thì lên Facebook thả thính thôi. Em thả thính là buồn buồn chán chán ai tán yêu luôn. Sao anh inbox anh bảo là anh được không? Vậy hả? Sao hả? Đầu tiên nó làm cái chuyện đó em không hiểu sao là lúc đấy tự nhiên là trời xui đất khiến thế nào tự nhiên là vào nhắn tin như vậy. Ai dè thấy cô ấy trả lời. Sau ấy cô lại mời mình đi cà phê. Tại sao mà em trả lời anh nghĩ là bởi vì em nhầm ạ. Chứ còn em đâu có nói chuyện với người lạ đâu. Anh chồng em anh tên là Bùi Đức Hạnh. Mà cái người em quen trước đây anh tên là Trần Đức Hạnh. Anh ấy giúp em làm cái bài luận văn tốt nghiệp đại học ấy. Không nhớ họ mà. Đinh ninh trong đầu là cái anh Hạnh đó thôi. Nên là mình mới hỏi rủ đi cà phê, rồi định cảm ơn, rồi đi nói chuyện vậy thôi. Mà không ngờ là một cái ông Hạnh khác là tăng. Cái bí mật này phải đến lúc mà đêm tân hôn em mới dám nói là. Em cứ nghĩ là tự nhiên mình bị tán ấy. Hóa ra là mình bị lừa. Hóa ra số mình hên. Thế nhưng cái lần đầu tiên em gặp anh Hạnh này thì ấn tượng em như thế nào? Thì hôm đấy là sinh nhật một bạn cùng phòng của em thì em nhường phòng trọ cho em, bạn tổ chức sinh nhật với bạn bè. Thì em hẹn anh này đi uống cà phê. Thì buổi sáng hôm đấy em trang điểm cũng xinh xinh rồi, mặc váy ngắn rồi thì áo khoác điệu đà lắm, xinh. Hồi đấy trẻ ấy, không như bây giờ ạ. Thì em đi ra ngõ em thấy một ông ngồi trên xe Airblade này, đội mũ bảo hiểm này. Ông ấy ngáp, trời ơi, mắt to ơi, to. Sao lại có mắt một mí nữa. Tại vì trong cái ảnh avatar trên Facebook là đeo kính không biết một mí hai mí. Đấy, thế là em sao anh em ớ gì vậy? Không có gì ạ, em đi chơi. Thế là anh ấy đưa em đi chơi mà trời hôm đấy lạnh em mà đói anh cho em đi ăn cháo lòng. Thế sau về rồi là kỷ niệm gì cũng đi ăn cháo lòng, 1 tháng yêu nhau đi ăn cháo lòng rồi thì đăng ký kết hôn xong đi ăn cháo lòng kỷ niệm. Và các bạn gọi em nghĩ là trời ơi tình yêu của mình là tình yêu cháo lòng, suýt nữa đặt tên con là ở nhà là cháo lòng luôn. Nhưng mà Hạnh thì sao? Lần đầu tiên mà gặp cô ấy ở ngoài đời. Lúc đấy thì em cũng có nhìn qua ảnh rồi, nhìn ngoài nó không khác nhau nhiều lắm. Nhưng mà nó chỉ trông nó nhí nhảnh hơn ở trong ảnh thôi. Trông như con chim cánh cụt ấy, luôn trà luôn trốn rồi. Lúc trà luôn trốn. Đi cứ tăng đi ra và không ngờ là lại trông trẻ con hơn ở trong ảnh. Trông trong ảnh chín chắn hơn. Nhưng mà thôi đã hẹn gặp rồi thì cũng rủ đi chơi. Thực ra cái hôm đầu tiên mà rủ đi đấy là hôm đấy Hà Nội bắt đầu cũng lạnh lạnh. Quanh cái khu vợ em ở nó cũng ít đồ ăn. Hỏi cái gì cũng bảo là tùy anh, món gì cũng được. Đi vòng chả có món gì cả. Đấy có quầy cháo lòng.
Thế bảo ăn cháo lòng. Cái hôm ấy là vợ có nói lý lắc như này không, nói nhiều như này không? Không ạ, hôm đấy là em còn buồn vì chuyện thất tình mà em còn kể em vừa mới thất tình xong anh ơi em buồn lắm. Buồn cười lắm ạ. Tại vì không có xác định là yêu, chỉ đi gặp vậy thôi. Em cũng nghĩ vậy thôi. Anh em cùng câu lạc bộ thì thấy cũng có chuyện buồn thì thôi và chỉ đi chia sẻ thôi. Rồi bao lâu thì chính thức yêu nhau? Thì cũng không biết là đến lúc nào mà chính thức là yêu nhau, tức là hai người nó cứ đến sát dần nhau dần. Bây giờ anh hỏi nè, từ Dạ. lúc mà yêu nhau trong hai người ai là người ghen nhất? Em nghĩ là vợ em, thực ra em thì chả ghen gì đâu. Cô này cũng ghen sao? Hay ghen với người cũ của em. Em thì đặc biệt là cái là khi đã chia tay với bạn gái cũ rồi thì gần như là không có bao giờ liên lạc lại hay là có tư tưởng, ý tưởng gì cả. Nhưng vợ em thì lúc nào cũng thích là xem ngày xưa chồng có bao nhiêu bạn gái. Rồi thi thoảng thì tự nhiên lại nghĩ lại nhìn thấy một cái ảnh nào đó bạn bè ở trên Facebook ở đấy cái thứ. Thì lại bảo ngày xưa có phải chồng quen cô này hay không? Thế là bắt đầu có thể giận vài hôm luôn. Sau khi vợ chồng lấy nhau rồi nè, đúng không? Vâng. Là còn ghen không? Vợ em thì nói là không ghen nhưng mọi người nhìn vào ai cũng bảo ghen. Ví dụ như là đôi khi là ảnh chụp với một vài chị hoặc bạn nữ ở cơ quan cũ chẳng hạn mà nó hiện lên Facebook ấy. Thì cứ hỏi bạn này là bạn nào, bạn kia là bạn nào, tại sao chụp ảnh lại khoác tay nhau hay cái này cái kia. Thế là có thể tối hôm đấy ngủ mơ luôn. Ghen trong giấc mơ. Không phải đâu ạ. Thế là em mơ là em bắt gặp chồng em ngoại tình với một cái cô xấu lắm luôn ý. Xấu kinh khủng khiếp. Xong hỏi chồng bảo quay qua Facebook bảo chứ sao em mới ước quá, em bảo là tại sao á, em cũng không phải là xếp hàng dài người theo đâu nhưng mà cũng có vài người theo đuổi và em cũng không phải là xấu xa. Rồi anh có con với em rồi. Lúc em đang mang bầu mà, mang bầu hay suy nghĩ lắm. Thì vợ đẹp con khôn như vậy mà anh còn đi theo cô xấu như này tại sao? Anh nói đi thì anh trả lời một câu nữa mà anh bảo em là nhưng mà thỉnh thoảng trên Facebook nó chụp ảnh chân nó dài đẹp lắm. Em cũng có khóc luôn là chồng mới lay lay dạy sao em rồi. Thế anh bảo sao thế sao mà em hất anh, em đạp anh xuống giường, em bảo là tránh ra. Thế là anh không hiểu tại sao đến sáng ngày hôm sau cũng không hiểu tại sao vợ giận nguyên một ngày, xong mãi mới kể là em mơ như thế là. Bây giờ anh hỏi nè, từ lúc cưới nhau cho tới bây giờ là bao lâu rồi? Dạ 2 năm 1 tháng ạ. 2 năm 1 tháng. Bởi Vâng. vì anh hỏi trước nha, Dạ. chồng em tính xấu nhiều. Cũng nhiều tính xấu ạ. Đầu tiên là cái gì anh cũng dề già ấy. Ví dụ em bảo anh tắm đi thì anh bảo anh tắm luôn đây, nhưng mà phải mấy tiếng sau anh mới tắm, anh ngồi trên tủ. Thế em cảm thấy rất khó chịu cái việc đấy. Thế là em thích là nói là phải làm luôn. Là chậm chạp rồi, đó là một Còn gì tính nữa? là rồi gì nữa? Cái thứ hai là anh ấy nói không suy nghĩ đâu ạ. Nhiều khi làm tổn thương mình rất là nhiều mà anh không biết là tại sao vợ giận. Nhưng Thí mà dụ? anh, lúc em bầu ấy, em mệt ý. Anh mà chỉ có mỗi ăn với cả ấy thôi mà anh mà cũng kêu mệt à ấy. Là mình rất là tủi thân. Nhưng mà sau khi mà mỗi lần nói như vậy thì anh có thấy là cái chuyện mà anh nói như vậy là sai không? Anh ấy cũng biết là anh ấy sai đó, anh cũng tìm cách là anh ấy chuộc lỗi bằng hành động thôi chứ anh không chịu nói. Mà em thích nói là anh xin lỗi, anh sai rồi, anh xin lỗi. Nếu mà sai là phải nói xin lỗi. Trước giờ chưa nói xin lỗi. Có bao giờ Bắt ép thì mới nói xin lỗi đó. thế có bao giờ mà em ép một cái kiểu xin lỗi nó không phải là nói, không phải là hành động mà là bắt viết một cái bảng kiểm điểm nào không? Có ạ. Đấy, cái chuyện này em cũng bực mình lắm ạ. Nghĩ lại tôi thấy tức luôn đấy. Có một lần là em phát hiện ra cái ngày này năm xưa trên Facebook ấy, nó nhắc là anh ấy viết một cái nốt cảm ơn em ngã rẽ cuộc đời. Em bảo ngã rẽ cái gì, xong rồi đông nói từ đông sang tây là đấy là cảm xúc ở thời trai trẻ. Trai trẻ gì đang có người yêu chuẩn bị cưới, là trai trẻ gì với ngã rẽ. Ôi, sao vậy? Quay ra là thực ra lúc đấy là có một cô cùng công ty, cô chuẩn bị lấy chồng thì anh nhân dịp cô lấy chồng thì anh có cái cảm xúc như vậy với ngã rẽ. Không hề liên quan, nói chung là giải thích vòng vo mình không hiểu được qua. Hay là anh có tình cảm với cô đấy không? Thế đứa đấy là đứa nào? Ai cưới cô đấy là cô nào? Đấy. Không nhớ, anh Thấy không vợ nhớ. em suy diễn kinh không? Không Đó, nhớ. cuối cùng thì sao? Nhưng mà cuối cùng cái hình phạt đến với em là cái gì? Thế sau đó em giận, em không nói gì. Đến bao giờ anh nói cho em sự thật thì chúng ta nói chuyện tiếp. Đến khi mà anh ấy không chịu được, anh mà là vợ ơi, anh không thể nào mà chịu đựng được đâu, anh cảm thấy đau hết cả người. Vì vợ im lặng, em không hiểu là em im lặng thì sao là anh ấy đau người được. Thế là sau một hồi giải thích các thứ thôi mà ok, nhưng mà bây giờ anh phải viết cho em 1000 lần là anh chỉ yêu vợ và con anh, tuyệt đối không tơ tưởng người khác. Thế là anh bảo anh viết đây. Sau anh lại bảo anh viết ở công ty nhưng mà cô lao công cô dõng rồi, nghe thấy điêu rồi ấy. Thế là xong anh bảo thôi anh viết như thế, nhân viên nhìn thấy anh viết như thế cười mặt anh nọ kia. Sau em vẫn giận. Thế là vừa ngồi trong đây anh vừa viết. Được bao nhiêu? 1.000 không? Không được đâu ạ, chắc khoảng 200. Rồi thôi như vậy cũng được rồi. 200 là quá rồi Rồi ha. bây giờ ngược lại, vợ em tính xấu nhiều không? Thì cái tính đầu tiên đấy chắc anh chị cũng biết là suy diễn. Vâng. Suy Ghen. diễn. Mình thì hoàn toàn là chả bao giờ có ý nghĩ gì mà gọi là tơ tưởng cô này cô khác cả. Có thể là ngày xưa hồi mình còn trẻ ấy, mình chưa chín chắn thì mình có thể yêu cô này yêu cô kia. Nhưng mà từ cái ngày mà yêu vợ em cho đến xác định cưới vợ em là không có tơ tưởng cô nào hết à. Nhưng mà
không hiểu sao là thi thoảng lại có chuyện này có chuyện kia, tự nhiên là gia đình cứ rối tung lên. Thế là đấy là cái tính xấu Suy đầu nghĩ tiên rồi. mà em rất là không muốn vợ em mà là tiếp tục cái tính đó. Cái thứ hai là ở nhà thì nói chung là cũng hơi bừa bộn, tức là ỷ lại vào chồng. Thì ông muốn là chăm chồng nhiều hơn. Đến chỉ có hai cái đó là hai cái mà em thấy đôi khi nó cũng bức xúc nhất. Và hai cái điều đó có phải là hai cái điều mà em mong muốn vợ em thay đổi không? Dạ vâng, có. Cái thứ hai em rất muốn là vợ em bớt nghĩ linh tinh đi, bớt suy diễn đi. Yêu chồng rồi thì yêu chồng nhiều hơn một tí nữa. Rồi bây giờ em mong muốn anh ấy thay đổi là anh trước khi nói cái gì để anh phải nghĩ xem cái điều đấy nó có làm tổn thương người khác hay không. Thứ hai nữa là nếu mà được thì anh đừng lừa mà em bằng mắt một mí nữa. Đừng lườm em bằng mắt một mí nữa. Bây giờ vậy đi, bây giờ Thuận lườm trước coi sao. Em coi đó, lườm rồi đó. em có thấy dễ sợ bằng chồng em không? Chồng em dễ sợ hơn. Đâu em lườm thử coi. Coi em với anh Bin Nói ai chung ai là lườm bình kinh thường hơn. không có chuyện gì thì em không thể tự nhiên lườm được á. Tức là cảm giác lúc đấy mình khó chịu. Thì tự nhiên là cái mắt mình vốn dĩ đã xấu rồi. Thì tự nhiên là nó thế thôi chứ không có nhu cầu gì hết. Ba liền. Bây giờ không biết cái thằng cu này nè, nó là con mắt 1 mí hay 2 mí ta? 1 mí Một á. mí lúc mà bầu em bé á, tại em đã cố gắng không nhìn mắt chồng đâu. À. Nhìn mấy anh đẹp trai cơ. Không hiểu sao Đâu để có ra lườm mắt ơi. một mí. Không có lườm ơi. Lườm coi. Rồi bây giờ vậy đi. Chuyện của hai bạn này á, nó có một cái vấn đề như thế này. Cái tính suy diễn của mình á, ở cái giai đoạn đầu của hôn nhân hoặc yêu nhau á, thì nó không có cái gì mà gọi là nguy hiểm lắm đâu. Nhưng mà mình đồng hành với nhau đi suốt cuộc đời, sẽ có một lúc trên một cái đoạn đường nào đó, cái người đàn ông á, họ bị chi phối bởi những cái áp lực từ bên ngoài ập vào họ, rồi áp lực từ ở trong nhà. Cái đó là cái điều mà chắc chắn là ai cũng vậy, chứ không phải là riêng gia đình nhà nào đâu nha. Cho nên theo chị là như thế này, bây giờ là mình sẽ qua một cái giai đoạn mới, sang trang mới. Có nghĩa là phải trở thành một người mẹ, một người vợ đầm thắm và gọi là biết control cái cảm xúc của mình. Tại vì á, đến một lúc nào đó em cứ giữ suy diễn như vậy á, là tự em vẽ đường cho chồng em chạy đó. Cái đó là cái chuyện mà không đơn giản đâu nha. Còn riêng cái chuyện mà những cái câu nói để tổn thương người khác thì em cũng phải lưu tâm cái này. Có thể là một lúc nào công việc nặng nề mệt mỏi quá, rồi vợ lại cứ cằn nhằn, rồi bị vẫn còn suy diễn đó, rồi ghen tuông, rồi thế này thế nọ thế kia, rồi nóng, rồi mình buộc miệng ra mình nói những cái điều mình không suy nghĩ. Thì cái đó chồng cũng nên bớt cái đó đi. Thì rất mong là các em bớt cái tôi của mình lại để mà mình giữ được cái đại gia đình mình bền chắc như thế này. Phát triển hơn nữa đấy ạ. Rồi. Đó, phát triển hơn nữa đó. Còn chung là đã có cu tí rồi thì phải nhanh chóng phải có có một con con tí nheo. Rồi, vậy cảm ơn các em. Rồi chương trình cảm ơn cả nhà. Dạ. Không muốn ngày đó mình ghét quá mình chọc ổng luôn. Trâu dài cộng cỏ non. Ông này vậy là ổng có ý mình rồi. Cái xong rồi em tiến hành em cua luôn.